rồi. Con chưa trở lại quê hương, không biết giờ này con đang làm gì. Cậu khỏe không? Mẹ thì lúc nào cũng nhớ thương con, biết đến chừng nào mẹ con mình mới được gặp lại nhau. Ngập ngừng bước trên nẻo về quê cùng, hơi lam chiều bao phủ mái nhà tranh. Đường vào thôn nghe chim hót trên cành, lòng xao xuyến khi một mình qua xóm dân. Mẹ đứng bên hiên khi sương mờ thấp thoáng, dưới hoàng hôn lặng lặng ngắm mây chiều. Năm tháng dần trôi, trong mẹ trắng thêm nhiều. Mẹ nắm tay con nghẹn ngào không đôi dòng tràn rủa giữa làng mi. Mạnh thân gầy ngoài chiếc áo thô sơ, mẹ rung rung bước đến bên thềm. Khi mẹ vừa gọi hai tiếng con ơi, nước mắt già nua lại lưng trọng đượm chai. Chén cơm đôi đũa,
mẹ. Mẹ đếm thời gian qua mấy mùa mai nở, trong tim con sao chẳng thấy con về. Quanh quê ngày đêm chỉ có một thân già, mẹ rơi nước mắt khi cầm anh lưng cũ, thấy chiếc áo hoa cà con mặc từ ngày xưa. Chung quê nghèo bằng tàu sông trưa, mẹ thui thui một mình qua tháng ngày xa vắng, mà mái tóc xanh đêm trắng từ bao nhiêu. Chùa bóng dòng đến ngân nga, mưa lớn phất nhạt nhòa thôn xóm dân. Năm tháng trôi qua nơi phương người đất khách, 20 năm trời mới trở lại quê hương. Bỏ mẹ già một nắng hai sương, nhớ con trẻ đang làm thân lữ. Loài chim đó còn thương cảnh nhớ tổ, sao kẻ ly hương không nhớ cội thương. Thắp nén hương làm lễ tổ tiên, con bước đến quỳ bên gối mẹ. Để mai đây khi lìa xa xa xa, con xin lỗi mẹ.